Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước, Từ Dương và Lăng Thanh Xu đã đến Hải Phách Tông điều tra tung tích của Bạch Liên Tuyết. Sau một vài biến cố xảy ra, cả hai đã lấy được bản đồ của Thâm Hải Lam Tâm. Tại đây, Hải Phách Tông cũng đã sáp nhập vào Thiên Lam Tông. Tông môn đồng dạng có thêm một linh thú hộ sơn cấp độ động thiên cảnh giới. Và không nán lại nơi này lâu, hai sư đồ nhanh chóng lên đường đi thu phục Thâm Hải Lam Tâm. Trên đường đi, cả hai bắt gặp ngư dân trên đảo đều bị đám cao thủ đến cướp đoạt bảo vật gây tác động xấu. Từ Dương bỗng trở nên lạnh lùng, thứ mà hắn để mắt tới há lại có người muốn tranh giành, tuyệt đối đừng để hắn bắt gặp đám người kia, bằng không bọn họ chỉ có một kết cục. Thời gian chậm chậm trôi qua, khoảng cách đến ngày Thâm Hải Lam Tâm xuất thế đã rất gần. Trên đường đi, dựa theo bản đồ Bạch Liên Tuyết để lại, Từ Dương và Lăng Thanh Xu đã gần tới nơi. Lúc này, xuyên qua một khu rừng, cả hai phát hiện rất nhiều người cũng đang ở đây chờ đợi tin tức của Thâm Hải Lam Tâm. Vốn là Từ Dương cũng không thèm để ý đến đám người này, nhưng là phiền phức vẫn luôn tự tìm đến hắn. Chớp mắt là một đám người tu vi ước chừng Nguyên Anh kỳ, thấy Từ Dương và Lăng Thanh Xu tựa hồ dễ bắt nạt, bởi vậy bọn chúng liền tiến đến, cả gan giở trò trọng cướp. Ngay khi cả đám xông lên, Từ Dương vẫn bình tĩnh thản nhiên đứng đó. Khi chỉ còn cách người chưa tới một găng tay, hắn khẽ chừng mắt, nhưng tên kia rất nhanh bị bay ngược ra xa trong sự thất kinh. Bọn chúng vốn tưởng Từ Dương chỉ là một tên luyện khí kỳ, cho nên mới giở trò với hắn. Với sức công kích như vừa rồi, chỉ e hắn đã vượt qua được thiên cảnh giới. Tới nước này, bọn chúng chỉ còn nước xin tha mạng. Vừa rồi tất cả chỉ là hiểu lầm. Từ Dương nghe thấy vậy, khẽ nhếch môi. Tha cho các ngươi cũng được, nhưng với điều kiện phải đánh thắng đồ đệ của ta. Nhìn sang vị tiểu cô nương xinh đẹp sau lưng Từ Dương, đám người kia mừng thầm trong bụng. Phen này bọn họ thật sự có thể giữ lại cái mạng này rồi. Trái lại, Lăng Thanh Xu sắc mặt trở nên vô cùng sắc bén. Thiết nghĩ đây chắc hẳn là đám người đã cướp bóc của ngư dân trên đảo. Vì vậy hôm nay nàng nhất định sẽ cho bọn chúng một bài học. Rất nhanh cuộc chiến đã diễn ra, so về cấp bậc mà nói, Lăng Thanh Xu kém hơn những người này. Hơn nữa, còn là một cân ba, cơ hội chiến thắng của cô là rất thấp. Trong quá trình chiến đấu, Từ Dương một mực quan sát đồ đệ của mình. Với khả năng đối kháng vượt cấp, Thanh Xu hoàn toàn có thể chiến thắng đám người này. Đáng tiếc, nàng bỏ lỡ quá nhiều cơ hội. Vì vậy hiện tại, không những không thể chiến thắng, còn dồn bản thân lâm vào khốn cảnh. Suy cho cùng, vẫn là vì chưa có đủ kinh nghiệm thực chiến. Trong lòng Từ Dương thầm thở dài, xem ra phải tiếp tục bồi dưỡng thêm cho nàng mới được. Đúng lúc này, Lăng Thanh Xu rốt cục không trụ được nữa, liền bị một tên đá bay. Từ Dương cũng đã xác nhận đồ đệ của mình thua cuộc và tuân thủ lời hứa tha cho những tên kia. Thế nhưng ngay khi bọn chúng toan rời đi, thì một đạo kiếm khí như phá không phóng đến, còn chưa kịp để hắn ngăn cản, đám người kia lập tức mất mạng. Người vừa tới là một thiếu niên anh tuấn, cầm trong tay thanh linh kiếm tinh xảo. Hắn đã để ý đám người kia rất lâu, lần này vừa vặn bắt gặp bọn họ ức hiếp một cô nương, liền lập tức ra tay quyết sát. Thông qua chào hỏi, cả hai biết được hắn tên là Triệu Bân, một cao thủ cảnh giới động thiên. Thấy hắn không có ý xấu, cho nên Từ Dương cũng vui vẻ cùng hắn tiếp chuyện. Từ Dương chỉ khiêm tốn giới thiệu hắn là Nguyên Anh kỳ mà thôi, nhưng Triệu Bân thông qua quan sát hoàn toàn không nhìn thấu được. Bởi vậy, gã vô cùng hiếu kỳ về nam nhân trước mặt. Xác định có cùng mục tiêu tìm kiếm tung tích của Thâm Hải Lam Tâm, cho nên Từ Dương quyết định cùng Triệu Bân lập thành một tổ đội. Tuy nhiên, quá trình tìm kiếm vô cùng gian nan, bởi vậy Triệu Bân vẫn muốn tìm thêm đồng đội. Lúc này Từ Dương mới nói, hắn phát hiện gần đây cũng có một cao thủ động thiên, cả ba có thể tìm đến nơi hắn gia nhập. Triệu Bân kinh ngạc vô cùng, càng cảm thấy Từ Dương tu vi sâu không lường được, bản thân hắn ở đây lâu như vậy cũng không hề phát giác ra được. Triệu Bân nghi hoặc thốt lên, "Tiểu Hữu, lời ngươi nói là thật sao?" Thấy bộ dạng Từ Dương có chút không đúng, hắn liền vội giải thích, "Ngươi đừng hiểu lầm, nhìn bộ dạng ta như này, nhưng thật ra ta đã sống hơn vạn năm, gọi ngươi là Tiểu Hữu cũng không có gì quá đáng chứ." Từ Dương lúc này rốt cuộc cũng đã bị chọc cho cười, hắn cũng tiết lộ bản thân đồng dạng đang sử dụng mật pháp dưỡng nhan, thật ra hắn đã sống ở thế giới này 10 vạn năm rồi. Tình huống có chút buồn cười, cả ba vừa đi vừa nói chuyện vô cùng vui vẻ. Từ Dương đi đầu, dẫn đến một hang động tràn ngập mùi khói và đồ nướng. Ở đó đích thị xuất hiện một ông lão râu ria bạc trắng. Lão đầu này một thân khí tức nội liễm, thoạt nhìn không được bình thường cho lắm, nhưng lại là một cao thủ động thiên bậc 2A. Thấy có người đến, Hoàng Thiên tưởng rằng bọn họ muốn cướp thịt nướng của lão, cho nên tỏ ra cảnh giác vô cùng. Từ Dương đi đến thuận tiện chỉ điểm lão gia hỏa này một chút về kỹ năng chế biến đồ nướng, khiến lão có chút không tin nổi. Hoàng Thiên đã nướng thịt hơn ngàn năm, lần đầu tiên thấy có người chê tay nghề của lão. Vốn dĩ lão đầu này đối với việc tìm kiếm Thâm Hải Lam Tâm không hề có chút hứng thú, nhưng sau khi Từ Dương đích thân thị phạm khiến Hoàng Thiên hai mắt sáng ngời. Không ngờ nướng thịt lại còn có cách làm như vậy, bởi vậy lão đồng ý tham gia cùng mọi người lập thành tổ đội đi tìm kiếm Thâm Hải Lam Tâm. Đến đây thì cũng hết tập 28 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.